Anh em biết món này là món gì không nè? Đây là món cháo lòng ở ngã tư Cây Điệp thuộc phường Hiệp An ở đâu, bao gồm tô cháo lòng, một dĩa giá, một dĩa rau và chén nước chấm, đặc biệt phải có dĩa lòng nữa chứ mình thì không thích ăn gan với lòng nên mình không có bỏ vào. Ở đây có món giòi ở nhà làm rất ngon luôn nha. Quán ở đây cũng rất sạch sẽ luôn nha, anh em có dịp thì anh em cứ ghé ăn thử. Quán này cũng dễ biết lắm vì nó nằm ngay ngã tư. Bây giờ mình sẽ bỏ rau vào cuối cùng, cũng thưởng thức thôi, ăn món này thì phải nhiều sả băm vào mới ngon.